Rồi em chạy vô, giờ em người thì có hai thằng bảo vệ. Đấy, đây. Hai bảo vệ. Ờ em giữ cái bông đây thôi đi. Rồi đỡ đây. Rồi, được cái góc nào mà có thể thấy được quán đúng không? Đó chính là ca khúc Thân Kẻ Yêu. Yeah!